Một chú mèo hoang thường ngày rất nhát gan, lại đứng cản trước mặt chàng trai đang đi ngang qua. Nó lấy hết dũng khí kêu meo meo trước mặt anh không ngừng. Chàng trai cũng bị chặn lại với vẻ mặt hoang mang, cho đến khi vợ của chú mèo hoang đi đến. Chàng trai phát hiện bụng của vợ nó rất lớn, khả năng cao là đang mang thai, nên anh mới hiểu ra mục đích nó cản anh lại. Dù nó rất sợ con người, nhưng vì vợ và đàn con sắp ra đời của nó không thể không cản chàng trai để xin sự giúp đỡ. Thật không hiểu tại sao cặp vợ chồng mèo này nhìn rất xinh đẹp, tính cách cũng rất dịu dàng, nhưng tại sao chúng lại bị bỏ rơi, để chúng phải sống cuộc sống lang thang bữa no bữa đói. Có lẽ người ta chỉ là nhất thời hứng thú mới đem chúng về nhà nuôi, nhưng khi bỏ rơi chúng thì thậm chí không cần có một lý do nào. Trong ánh mắt của chú mèo rõ ràng vẫn có sự sợ hãi, nhưng vẫn đang cố gắng lấy lòng chàng trai. Chàng trai bất giác cảm thấy rất xót xa, anh đứng dậy và rời khỏi đó. Đến khi lần nữa quay lại, anh đã đem đến cho chúng hộp đầy ắp thức ăn. Mèo mẹ nhanh chóng bắt đầu ăn, mèo đực thì lại ngồi bên cạnh, cẩn thận bảo vệ cho vợ của mình. Nó biết rằng vợ và con của mình cần thức ăn hơn nó rất nhiều. Lúc này bạn nào muốn đưa chúng về nuôi thì hãy bình luận xuống dưới nhé. Không lâu sau rất nhiều mèo hoang đã đi đến. Khi ngửi thấy có mùi thức ăn, chúng nhẹ nhàng đi đến, rồi từ từ đứng lại sát gần người chàng trai. Anh cũng không đuổi chúng đi, mà còn kêu chúng hãy cùng đến ăn. Chàng trai phát hiện ra có một chú mèo có vẻ ngoài rất đặc biệt. Thân người thì màu đen còn đầu thì màu trắng, mặt thì trắng nhưng mũi thì lại đen. Không thể không nói đàn mèo hoang này thật sự rất lịch sự. Ăn xong còn không quên cảm ơn chàng trai. Anh phát hiện ra chú mèo ban đầu cản đường anh, từ đầu đến cuối lại không ăn gì. Khi những con mèo khác tới gần, nó còn hung dữ đuổi đi. Có thể nhìn ra được nó là đang bảo vệ vợ của mình. Mong rằng tất cả những chú mèo hoang đều có thể được ăn no mỗi ngày. Bà cụ nghịch ngợm này nhân lúc chó cưng đang ngủ mà lén lút đi đến sau lưng nó. Lúc này chú chó mực vẫn đang say giấc nồng. Việc làm của bà khiến chú chó trắng bên cạnh ngơ người ra luôn. Bà cụ lấy tay vuốt ve chú chó mực, nó cảm nhận được liền sợ hãi vội vã chạy đi. Có lẽ các bạn cũng cho rằng bà cụ quá nghịch ngợm, từng này tuổi đầu rồi mà vẫn chọc chó kiểu này, nhưng sự thật lại khác hoàn toàn với suy đoán của các bạn. Bà cụ có nuôi 4 chú chó, chỉ có chú chó mực này là nhất quyết không cho bà vuốt ve. Mà chú chó mực này đã 5 tuổi rồi, hơn nữa lại còn được bà một tay nuôi lớn. Nó luôn luôn giữ khoảng cách an toàn 1 mét với bà cụ. Bà cụ chân không nhanh nhẹn cũng hết cách với nó, ngay cả lúc cho ăn nó cũng không đến gần bà. Hôm ấy bà cụ đã làm thịt nướng ngay trước sân nhà. Sau khi chú chó mực ngửi được mùi, thì nước dãi đã chảy xuống tận chân của nó. Cho dù nó đã thèm đến mức đó, nhưng khi thấy bà cầm trên tay miếng thịt, nó vẫn không chịu tiến lại gần bà. Chỉ khi bà cụ đặt thức ăn xuống và rời đi, thì nó mới chịu đến ăn. Thực ra chú chó mực rất thích bà cụ, ngày nào cũng đi theo sau lưng bà, có thể nói là như hình với bóng. Bà cụ đang dọn dẹp đồ đạc để chuẩn bị ra ruộng làm nông, thì chú chó mực cũng sẽ đi theo sau lưng chủ của mình. Bà cụ không muốn để nó đi cùng, bèn chỉ tay kêu nó quay về. Chú chó mực thấy thế liền giả vờ quay người rời đi, nhưng sau đó lại nấp sang một bên, chờ tới khi bà không để ý nữa, nó liền chạy đến gần bà và tiếp tục giữ khoảng cách an toàn bảo vệ chủ. Chú chó mực yêu chủ của mình đến như thế, thì tại sao lại không cho bà chạm vào người mình? Hóa ra 5 năm trước, người ông đã qua đời vì bạo bệnh. Bà cụ nhất thời không tiếp nhận được hiện thực, nên ngày nào cũng nằm khóc trên giường, thậm chí còn không ngó ngàng gì đến chú chó mực. Chú chó mực cũng không muốn làm phiền người bà đang buồn bã. 5 tháng dần trôi nó cũng lớn dần, chú chó mực đã cứ thế quen với cuộc sống này, giữ khoảng cách nhất định và âm thầm bảo vệ chủ. Bà cụ đã vượt qua được chướng ngại tâm lý, nhưng nó thì vẫn chưa. Bà thấy gần đây mắt của nó bị mọc mụn, lo lắng chú chó có vấn đề gì về sức khỏe, nên đã mời chuyên gia về hành vi động vật đến nhà. Sau khi trao đổi một hồi, chuyên gia đã kêu bà cụ vào nằm trong nhà, sau đó đặt thịt heo ở xung quanh bà, dùng thức ăn để từng bước dẫn dụ nó vào nhà. Chờ sau khi nó ăn hết thức ăn, thì cố gắng giao lưu với nó nhiều nhất có thể. Căn phòng nhỏ hẹp là thế, nhưng chú chó mực vẫn nhất quyết giữ khoảng cách với bà. Sau đó chuyên gia đã đem một tấm chăn đến, che mất một nửa diện tích căn phòng, để họ ở bên trong không gian nhỏ hẹp hơn. Giờ thì chú chó mực đã không còn biết trốn đi đâu nữa. Bà cụ đeo một miếng trà lưng lên tay, rồi thử vuốt ve vào người nó. Tuy cả hai đều rất căng thẳng, nhưng lúc này một cảnh tượng rất ấm áp đã xảy ra. Chú chó mực không hề chạy đi và cũng không hề chống cự, ngược lại còn ngoan ngoãn để bà vuốt ve. Sau khi chuyên gia lấy tấm chăn ra, nó cũng không hề chạy đi. Chú chó mực không lâu sau liền buồn ngủ. Bà cụ cũng tiện tay lấy bao tay ra, rồi tự mình vuốt ve bộ lông của nó, đồng thời nhân cơ hội lấy con ve trên đầu nó xuống. Sau khi bác sĩ đến nhà đã khám sức khỏe qua cho nó, cũng may là không mắc bệnh gì khác, thế là đã nhỏ vài giọt thuốc diệt ve lên người nó. Bà cụ nói đã 5 năm nay, đây là lần đầu bà được tiếp xúc gần gũi với nó. Hy vọng sau này họ có thể sống hạnh phúc cùng nhau như thế này. Mới sáng sớm ra đường chạy bộ, lại bị một chú mèo hoang cản đường lại. Chỉ thấy nó hung dữ đứng cản giữa đường đi, vẻ mặt như kiểu nếu bạn dám bước đến thì nó sẽ cho bạn 2 bạt tai. Hơn nữa lông của nó còn dựng đứng lên, giống hệt như một chú hổ con đang giận dữ. Người thì nhỏ con mà tính thì nóng như kem. Nhìn dáng vẻ hung dữ của nó, ai không biết còn tưởng người ta đang nợ nó một thùng pate. Nhưng nhóc con này trông cũng khá là đáng yêu, gương mặt thì tròn tròn, đôi mắt thì long lanh, hai bên tai dựng đứng lên trông đáng yêu vô cùng.
nhìn như thế nào cũng không giống một chú mèo nóng tính. Chẳng lẽ là do nó đói nên mới cản đường cướp đồ ăn sao? Chàng trai cũng không vừa, còn đưa điện thoại quay thẳng trước mặt nó. Việc này khiến nhóc mèo càng kích động hơn, miệng còn lẩm bẩm đòi anh bật filter lên cho mình. Hai bên cứ thế không ai chịu nhường ai, ngay đến cả chú mèo hoang ở gần đó cũng phải đến để hóng chuyện. Mà báo thủ này cũng không rảnh rang gì, nó cứ không ngừng phát ra tiếng kêu gầm gừ, nhìn vẻ mặt của nó thì chắc là đang muốn nói rằng anh đẹp trai lắm. Lẩm bẩm một hồi còn tặng anh thêm một cái bạt tai. Nhưng nó mới nhỏ như vậy đã một mình lang thang bên ngoài nhất định cũng không dễ dàng gì. Vì để bảo vệ mình không bị bắt nạt, nên chú mèo với vẻ ngoài đáng yêu này đã phải giả vờ hung dữ. Cũng không biết tại sao chú mèo xinh đẹp như thế này lại một thân một mình ở bên ngoài, hơn nữa còn không được mèo mẹ chăm sóc, nó cũng chỉ có thể sống một cuộc sống khổ cực bữa no bữa đói. Bạn nào muốn cứu chú mèo này thì hãy bình luận bên dưới nhé. Cũng may mà sau khi vật lộn một hồi, cuối cùng chú mèo con đã không còn thấy sợ hãi nữa, mà ngược lại còn tỏ vẻ đáng thương nhìn về phía anh, dường như là đang muốn xin anh tí lương thực. Rất nhanh sau đó chàng trai đã đi mua pate về cho nó. Cho dù kinh tế eo hẹp thì cũng không thể để bé mèo đáng yêu chịu đói được. Nhưng báo thủ này dường như chưa từng được ăn thịt, ngửi một hồi lâu rồi lại cắn vào thành hộp. Chú mèo hoang cạnh đó còn sốt ruột thay cho nó. Sau khi loay hoay một hồi, chú mèo con vẫn chưa ăn được miếng nào. Có lẽ là do nó ăn không quen. Cuối cùng chú mèo con đã lắc đầu lựa chọn từ bỏ. Nhìn chú bé vừa đáng yêu lại vừa đáng thương này, chàng trai không kìm được liền vuốt ve nó vài cái, nhưng sợ mèo con không cho nên vội thu tay về. Lúc này mèo con đã không còn phản kháng như ban đầu nữa, thậm chí còn ngồi dưới đất tỏ vẻ dễ thương, khiến cho chàng trai vô cùng vui mừng. Anh đưa tay ra nhẹ nhàng nhấc nó lên. Mèo con có vẻ rất hợp tác, nhưng ánh mắt nó dường như vẫn còn chút không phục. Dáng vẻ này của nó khiến người ta không biết nên khóc hay cười mới tốt. Thấy chàng trai mãi không chịu buông tay, nó đành cố gắng giãy giụa thoát ra. Nhưng thái độ của nó bây giờ đã khác hoàn toàn so với ban đầu, còn chủ động làm nũng chơi đùa cùng chàng trai. Bây giờ thật sự là càng nhìn nó càng thấy vui mắt. Đương nhiên là không thể để chú mèo này sống lang thang bên ngoài thêm được nữa. Thế là chàng trai đã quyết định mang nó về nhà nuôi. Đồng thời anh còn kiểm tra giới tính của nó. Quả nhiên đây là một con hổ cái hung dữ mà. Chàng trai nâng niu nó trên tay và vô cùng yêu thích nó. Chuyện vừa xảy ra ban nãy vẫn còn trong ký ức của anh. Có lẽ đây là duyên phận đã định sẵn. Cứ thế thuận theo tự nhiên, mèo con đã được chàng trai bỏ vào túi và đưa về nhà. Gặp được chú mèo đáng yêu như thế sao có thể không đem về nuôi được. Chú mèo con này rất gan dạ, đến nơi ở mới nó cũng không hề căng thẳng chút nào. Ngược lại còn đi dạo khám phá khắp căn nhà. Ngay đến cả chú mèo cưng của anh thấy thế cũng chỉ biết lắc đầu. Trong lòng nó thầm nghĩ chủ mình đã đem một báo thủ về nhà rồi. Chú mèo con dường như cũng biết rằng mình không cần phải sống lang thang nữa, nên nó đã khẽ kêu lên làm nũng với chàng trai. Chàng trai lại nâng nó lên vuốt ve không ngừng. Quả nhiên mèo biết làm nũng là một lợi thế lớn. Chú mèo con hung dữ đã tìm được một con sen dịu dàng, tin chắc rằng cuộc sống sau này của nó sẽ vô cùng tươi đẹp. Cuối cùng cũng phải cảm ơn chàng trai tốt bụng đã nhận nuôi nó. Đồng thời cũng hy vọng mọi người đừng bao giờ bỏ rơi thú cưng của mình, bởi vì không phải chú mèo hoang nào cũng may mắn gặp được người tốt giúp đỡ. Hãy đối xử tốt với những sinh linh đáng yêu này. Chúng ta hãy chung tay cùng nhau yêu thương chúng nhé. Khó có thể tưởng tượng được trên một tầng thượng biệt lập lại có một chú chó nhỏ phải sống một mình tại nơi này. Trong vòng cả 2 tháng nay, đi theo một ông chú đã phát hiện ra chú chó trước đó. Nhiều người đã đến được nơi nguy hiểm này. Ông chú chỉ vào một cái lỗ thoát nước nhỏ hẹp và nói, bình thường chú chó rất hay trốn ở đó, chỉ những lúc ông đem thức ăn đến thì nó mới chịu bước ra, vì muốn quan sát nó, nhưng không muốn làm nó sợ hãi. Chúng tôi đã đặt máy quay lại ngay tại đó, rồi lấy thức ăn ra dụ nó tới. Không lâu sau, nhìn thông qua camera ghi hình, một chú chó poodle đã chui ra từ trong cái lỗ thoát nước. Thấy xung quanh không có người, nó liền chậm rãi tiến đến, rồi lấy ăn để bát thức ăn. Nhìn có vẻ đã chịu đói rất lâu, nhưng thức ăn thơm ngon là thế mà nó vẫn không quên cảnh giác. Sau khi ăn xong, chú chó poodle lại lần nữa quay về trong lỗ thoát nước. Khó có thể tưởng tượng được, làm sao mà nó có thể luôn sống trong cái bể dùng để hứng nước mưa này. Hơn nữa cái cầu thang nối với sân thượng nhìn cũng rất ọp ẹp. Người bình thường muốn leo lên cũng rất khó khăn, nên không thể nào có chuyện chú chó tự leo lên đây được. Tiếp đó sau khi quan sát nó một hồi, thì phát hiện lúc không có người, chú chó sẽ luôn ngẩn ngơ, ngồi ngay trước cầu thang mong ngóng, dường như là đang chờ đợi ai đó. Từ những hành vi của nó, mọi người đã đoán rằng đã có người cố ý đưa nó lên đây và nhốt nó lại. Sau đó, nhiều người đã đi hỏi thăm những hộ gia đình xung quanh, nhưng không tìm hiểu ra được thông tin gì liên quan đến nó. Nhưng ông chú bên kia lại phát hiện ra tấm lưới sắt đặt lên trên bể nước dùng để lọc rác, giờ đây đã bị người ta lấy ra. Việc này khiến người ta càng thêm chắc chắn chú chó đã bị người ta bỏ rơi. Bất luận nó có chủ hay không, cũng không cần biết nó có phải bị bỏ rơi hay không, thì chuyện cấp bách trước mắt là cứu nó ra khỏi nơi nguy hiểm không có đồ ăn nước uống này. Nhân lúc chú chó chạy ra ngoài, mọi người đã thử tiến đến gần nó, nhưng nó rất nhát gan, vừa thấy người liền vội vã chạy đi, rồi chui vào trong lỗ thoát nước. Vậy là kế hoạch giải cứu đầu tiên đã thất bại, do chú chó luôn trốn bên trong, khiến cho quá trình cứu hộ rất khó khăn. Sau khi mọi người cùng bàn bạc,
và nhận được sự đồng ý của chủ nhà, thì họ đã quyết định lật mái nhà, nơi nối với chỗ chú chó đang trốn. Sau đó lại dùng máy quay, xác định vị trí chính xác của nó. Vì phòng việc chú chó sợ hãi, chạy tán loạn, nên họ đã lấp kín hai lối ra lại, rồi bắt đầu tiến hành bước tiếp theo. Dưới sự cố gắng của họ, cuối cùng cũng đã tìm được chú chó. Thấy con người đang tiến gần đến, chú chó sợ hãi cuộn người lại, sợ hãi đến mức không thể phản kháng, cả người nó run rẩy không ngừng. Cảnh tượng này khiến tất cả mọi người vô cùng xót xa. Cũng may mà cả quá trình cứu hộ đều rất suôn sẻ. Cuối cùng dưới sự nỗ lực của họ thì chú chó đã được cứu ra. Rất nhanh, chú chó đã được đưa đến bệnh viện. Kết quả thăm khám cho thấy nó không mắc bệnh gì nghiêm trọng. Chỉ là khi kiểm tra răng của nó, đã xác định được chú chó này khá lớn tuổi. Cũng có lẽ chính vì như vậy nên nó mới bị người ta bỏ rơi. Chú chó đột nhiên bị bỏ rơi, trong lòng vô cùng sợ hãi và lo lắng. Chủ của nó, vì không muốn nó tìm được đường về nhà, nên đã bỏ nó lại nơi này. Việc làm này thật đáng trách. Nếu như không có ai phát hiện ra nó, thì hậu quả thật không dám tưởng tượng, có lẽ sẽ khó qua khỏi sau vài ngày. Bây giờ, sau khi được nhân viên y tế tắm rửa và trải chuốt, thì chú chó đã lần nữa trở nên rất dịu dàng và đáng yêu. Cuối cùng, nó đã được một người tốt bụng nhận nuôi. Nó đến một gia đình mới. Bây giờ nó sống rất vui vẻ, được đặt một cái tên mới, có được bạn mới và còn có một cuộc sống mới.